Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ gửi đến quý vị phương pháp muối chanh xài ít muối, không phèn chua, không có xài đường mà chanh ra vẫn trắng, vẫn thơm, nước trong veo, chanh không có bị nhẵn đắng. Cách thực hành rất là chính xác. Đây là công thức mình rất là hài lòng luôn. Mời các bạn theo dõi cách mình làm. Trước tiên là mình phải chọn cái hũ thủy tinh nào vừa đúng với cái số lượng chanh mình muốn muối, rồi mình đổ nước vô ngập chanh chừa miệng hũ cỡ là 1 cm, thì mình sẽ biết được cái số nước mình xài. Từ cái số nước đó mình tính ra được cái số muối cần dùng theo cái tỷ lệ là 4:1, tức là 4 nước 1 muối. Rồi mình chuẩn bị mình nấu nước muối. Tỷ lệ 4 nước 1 muối. Mình sẽ nấu là 800g nước, bỏ vô 200g muối. Muối này là muối biển. Nếu mà bạn không có xài muối biển thì bạn có thể xài tất cả các loại muối mà nó không có chất chống đóng cục là được. Mình sẽ nói cái phần đó sau. Muối mình khuấy tan trong nước, xong mình nấu nó sôi lên, tắt lửa để nguội. Thật ra thì không cần phải nấu nước muối, chỉ cần khuấy tan trong nước là thôi. Nhưng mà làm công thức thì mình phải làm cho đúng bài bản. Về chanh thì mình sẽ xài là 850g chanh. Sau khi mình cắt đầu cắt đuôi, rửa sạch rồi mình cân là 850. Thực tế thì nó có thể hơn cái đó, nhưng mà vì mình cắt dũa thì nó còn lại là 850g. Bạn thấy chanh của mình không có được tươi lắm, bởi vì chanh này mình để trong tủ lạnh cả 1 tháng rồi. Cái vỏ nó cũng hơi bị dính đen đen vậy đó. Thì đây là cái cách của mình làm, không có đụng hàng. Mình xài cái grater này. Grater này dịch ra tiếng Việt là cái gì hả? Là cái mà mình chà vậy đó. Có thể gọi là cái nạo ha. Thì mình chà lên đó để cho cái tinh dầu nó rỉ ra bớt. Rất là dễ bị trầy tay, cho nên các bạn cẩn thận. Có thể mình phải mang găng tay dày, cái này mình mang găng tay mỏng, lỡ cà đụng đó thì nó cũng bị xước á. Cái grater này á, bạn có thể tự làm là mình lấy cái lon sữa rồi mình lấy đinh mình đục á, mình đục ngược ra phía trong ra ngoài á thì mình mới chà được. Tại vì nó cần cái đồ nhám nhám đó. Rồi bây giờ thì mình xài 1 muỗng canh muối. Chỉ có 1 muỗng canh thôi thì có 20g. Người ta xài cả 100g. Cái loại muối này á, thì mình chỉ để mình chà bên ngoài thôi. Cái Morton mà kosher này á, nó có cái chất chống gọi là anti-caking agent, tức là chống vón cục á. Thì nó sẽ là, nếu mà mình nấu nước muối bằng cái thứ muối này, nó sẽ bị đục. Bây giờ thì mình lăn ở ngoài thôi, lát mình rửa sạch mà. Mình lăn, hồi nãy là cái vỏ mình đã làm trầy nó rồi, để cho nó tiết hết cái chất tinh dầu được chừng nào hay chừng nấy. Thì bây giờ mình lăn muối vô. Mình lăn đến khi nào mà cái muối nó coi như là mình cho vô chút xíu nước cho nó dễ thấm á. Mình đến khi nào mà mình thấy muối nó không còn khô nữa và nó lại xanh xanh á, nó coi như là cái tinh dầu nó ra, thì mình lấy một cái tô nước sạch, mình rửa từng trái, mình bóp cho nó cái tinh dầu nó ra hết. Nó ra được chừng nào ra chừng nấy, chứ làm sao ra hết được. Tại vì cái tinh dầu này mà nếu mà nhiều quá thì nó sẽ bị, khi mình muối chanh ra nó sẽ bị đắng. Mà chanh á, thì nên chọn cái chanh mà già gần chín á, thì nó ít đắng. Chứ chanh mà bạn làm chanh non hay là chanh mỏng vỏ hay là những cái loại chanh đắng á, thì làm ra cái trái chanh muối của mình nó sẽ bị đắng. Bạn thấy mình rửa ra chút cái là nước nó đục, mà cái đó là cái tinh dầu nó ra đó. Rồi bây giờ là coi như sạch sẽ rồi, thì mình sẽ đổ nước vô và mình làm gì? Cho vô một cái lấy dĩa độc trị độc luôn,
lấy chính, bạn thấy trên cái màng nổi màng màng á, tức là nó vẫn còn tuy mình đã rửa sạch từng trái rồi nhưng mà cái màng màng vẫn nổi đó. Thành ra mình nặn nó vô một trái chanh, nước cốt của một trái chanh, để cho cái tinh dầu nó gặp chanh á, axit á, nó tẩy dùm cho sạch sẽ luôn. Bạn thấy không? Bạn nhìn kỹ á, trên cái màng nó đóng á, tức là cái màng tinh dầu á, cứ sắc thấy cái trái chanh này nó cũng bị gần úng rồi. Bạn nhìn ở trên cái vỏ của nó, cái hai trái chanh mà mình sẽ xài á, một trái thôi, quay lộn hai trái. Nhưng mà bảo đảm với cách làm này, dù chanh của mình nó không có được hoàn toàn perfect lắm á, nhưng mà mình làm ra tuyệt vời luôn. Rồi sau khi mình ngâm trong nước chanh á, rồi bây giờ mình xăm vỏ. Bạn có thể không có cái cây chích này á, thì bạn dùng cây kim châm chung quanh nó được chừng nào hay chừng nấy, chứ cũng không có bắt buộc. Cái này mình châm, mục đích của mình châm vậy á, là để khi mình muối chanh á, nước muối nó thấm vô ở trong dễ dàng. Đó, cái châm cẩn thận, không thôi đâm đụng cái tay cái là rồi. Cứ xoay đều như vậy. Chanh mình làm vậy sao mình làm ra nó trống bóc rồi. Bây giờ thì mình nấu 1 lít nước sôi. Khi nó sôi lên á, thì mình vận dụng cái nước sôi đó, mình tráng cái hũ mà mình sẽ đựng chanh á, hồi nãy mình thử ở trong đó á. Thì mình tráng xong mình đổ nước vô trở lại, mình nấu sôi thôi, không có dơ gì. Cứ tráng và đổ từ từ, tại vì nếu mình đổ cái nồi nước sôi nó vô mình sợ bể cái hũ á. Thành ra mình cứ múc từ từ từng muỗng, cái mình tráng, cái mình đổ ra rãnh mà. Cứ làm vậy thôi. Xong rồi á, thì nước vẫn còn sôi, mình cho chanh vô. Khi mình cho chanh vô hết rồi, mình tắt lửa. Mình đậy nắp lại 5 phút. Để cái này gọi là trụng á. Trụng chanh giống như thay vì phơi nắng rồi này kia, thì mình chơi kiểu này cho nó lẹ. Mà nó cũng rửa bớt được cái tinh dầu nó ra bớt nữa. Tinh dầu nó làm đen mà không vừa làm đắng nữa. Ra bạn thấy không? Mới bỏ vô quẹt vài cái mà nó ra cái nước màu xanh xanh rồi đó. Rồi bây giờ mình đậy 5 phút xong mình lấy ra, bỏ thẳng vô hũ, không cần để nguội. Giống như mình phơi nắng, mình bưng cỡ hũ mình phơi nắng nó nóng như vậy không có sao đâu. Rồi bạn thấy mình cách làm của mình đó là sự suy nghĩ, và mình làm đúng cái phương pháp này là chanh của bạn bảo đảm ngon lành. Rồi cứ vớt vô xong rồi mình đổ nước cũng chừa cho nó, tại vì mình đo trước rồi mà. Thành ra đâu vào đó không có dư nước, không có xài mà phí phạm muối. Tuy là muối rất là rẻ, nhưng mà tại sao mình phải phí phạm trong khi mình có thể làm một cái phương pháp mà nó hiệu quả hơn, mà không phải phí phạm những cái nguyên vật liệu. Rồi bây giờ cái nước mình đã để nguội hồi nãy á, mình nấu nước muối ngay từ đầu á, mình đổ vô. Chanh vẫn còn hơi ẩm nóng không có sao. Mình sau khi mình đổ vào rồi á, mình chừa lại chút rồi mình đổ vô thêm nửa muỗng canh giấm. Mục đích để giấm này á, mình bỏ vô là cho nó có sẵn cái men chua ở trong á, đỡ ở phía trên nó đỡ cái đóng kháng, đóng khú gì á. Rồi nhưng mà vẫn giữ cái mực chất lỏng nó cách miệng hũ cỡ 1 cm, rồi mình đậy lại. Rồi mình bắt đầu mình đem ra phơi nắng. Phơi nắng mình để ngoài sân á, mình phơi ngày thứ nhất á, là bạn thấy nó cái màu xanh xanh đó, cái ngày 10 ngày sau, rồi 20 ngày sau, nó như vậy, hình dạng nó chuyển từ từ đó. Là có nhiều khi nắng nó đâu phải ngày nào cũng nắng đâu, nắng ở bên này có nhiều khi cũng cả chục ngày mưa rồi á. Đó, đây là cái ngày thứ 30 là nó đẹp như là tiên luôn. Thì mình đem vô mình xử nó. Cái này mình để ở ngoài sân á. Rồi bắt đầu mình đem vô mình mở ra mình xem.
bưng ra bưng vô hoài, cái nước muối nó đụng lên cái đồ khóa á, nó bị rỉ sét nên mình phải lau, lát mình lau rửa cho sạch. Trời ơi, nó thiệt các bạn, mở ra một cái nó thơm mà nó thơm lắm, nó thơm, có mùi rất là dễ chịu luôn. Bạn nhìn nước á, trong veo ha. Rồi chanh thì trắng, chanh mình nó làm đâu phải chanh ngon lành gì đâu, có trái chanh mà nó cả sau cả tháng bỏ tủ lạnh không biết làm gì thì mình đem muối chả muối đó. Rồi bạn thấy không, nó trắng ra vậy. Có những cái chỗ mà còn xanh xanh đen đen chắc là mình lăn nó chưa kỹ hay là sao á, cái màu sao nó không đều mình không hiểu nữa. Rồi bạn nhìn kìa, mình cắt ra rồi mình sẽ cắt cho các bạn xem. Ở phía trong cái loại chanh này hình như là chanh không có hột á, mình không có để ý, khi mình cắt ra mình mới thấy ủa sao nó không có hột. Rồi thật ra thò tay bóc cắt rồi cho nó lẹ mà sợ bị quở, thành ra cuối cùng cũng thò vô. Rồi bạn đó nè, nó thơm lắm, đã chưa? Cái công thức tuyệt vời luôn, mình làm mà mình tự khen luôn. Mình hồi qua Mỹ đến giờ mình chưa bao giờ làm chanh muối á. Hồi ở Việt Nam mình có làm 1-2 lần thôi chứ còn chưa. Hồi qua đến giờ đây là lần đầu tiên mình làm mà ngon lành vậy đó. Chanh muối này bạn có thể uống nóng, uống lạnh, uống với đường, mật ong hay gì. Mình thấy mình Google thử thấy người ta nấu nướng, người ta bỏ đủ thứ món nhưng mà mình chưa thử. Mình chỉ biết uống thôi, nhưng mà mình dọng vô một trái thì nó mặn quá, phải với cái ly này thì cỡ 1/4 trái là được, chứ còn mình bỏ cũng nhiều mật ong, nhưng mà mình đang cử ngọt á, thành ra được mình để cho các bạn dòm xem cái sự trắng trẻo dễ thương của nó như vậy thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Nếu mà các bạn làm, bảo đảm các bạn sẽ hài lòng. Bye bye.